Xin chào mừng tất cả các bạn đến với podcast của Vietcetera tên là Have a Sip, uống gì không? Chương trình này thì mình muốn phá đi cái việc là mình phỏng vấn. Mình giống như là những người bạn ngồi với nhau uống một cái cốc cà phê hay một cái cốc gì đấy bất kỳ và nói một cái chủ đề liên quan đến viết lách. Hôm nay thì là cái gương mặt quen quá rồi. Nhưng mà điều buồn cười nhất là thì mình chưa bao giờ phỏng vấn Dustin cả. Đúng rồi, chưa bao giờ, đây là lần đầu tiên. Ôi trời, vinh hạnh quá. Chào mừng Dustin đến một cái giờ mà thực ra chúng tôi hẹn nhau một cái giờ cũng tương đối là sớm. Và Dustin thì nhà ở tận ngoại thành cơ. Mình tránh. Không, mình chê một chút xíu, tức là cũng phải đi. Thì mình đang ở văn phòng của Vietcetera ở ngay Centec, quận 1. Mình ngồi ở đây, mọi người sẽ thấy thỉnh thoảng sẽ có xe cộ đi lại, nhưng mà ánh sáng sẽ thay đổi bởi vì sẽ những cái lúc mà giữa hai cái tòa nhà này mặt trời sẽ chui vào giữa và sẽ tự dưng nó sẽ hơi lóa lên một chút xíu. Nhưng mà ra đây cũng là một cái khung cảnh mà giống như cuộc uống cà phê. Chào mừng Dustin. Xin chào chị Thùy Minh và xin chào Vietcetera. Bây giờ nói về chuyện đồ uống trước. Dustin có vẻ là người dễ tính. Vì thì mình hỏi là thế sáng uống gì thì mình sẽ mời. Thì Dustin bảo em uống gì cũng được. Thì có phải là bạn là người rất là dễ tính không? Tức là bạn không có cực kỳ dễ dãi luôn chị. Không, nhưng mà nếu mà bạn được chọn buổi sáng thì bạn sẽ thường uống gì? Cà phê sữa đá. Ok. Nhưng mà đặc biệt cái cà phê sữa đá của em á là cà phê espresso với sữa đặc. Tự pha ở nhà hay là đi mua? Ở dưới nhà em có một cái hãng cà phê và em quen đến mức mà chỉ cần gọi alo em ơi cho anh 1 ly 2 ly là họ giữ bình của em luôn. Ok. Họ giữ tumbler của em deposit là 4 cái tumbler ở dưới đó để thay phiên nhau. Cứ lấy cái này lên thì cái kia đưa xuống. Thực ra thì mình cũng đã biết về cái chuyện là bạn uống một cái cốc cà phê sữa đá, nên mình mới nghĩ là mình sẽ không mời cốc cà phê sữa đá nữa. Hôm nay thì mình mời Dustin một cái cốc gọi là hand drip mà đá. Hand drip thì là pha thủ công, không có sữa. Bởi vì có thể mình nghĩ là thôi buổi sáng bạn đã uống một cái ly sữa đá kia rồi thì mình uống với nhau, mình uống một ly khác đi. Thì mình luôn thích những cái pha cà phê mà kiểu thủ công á. Tại vì đấy, bạn uống espresso thì bạn sẽ thấy là cái độ nó rất là đặc, cái đậm đặc, bởi vì cái máy nó sẽ chiết xuất ra bằng cái áp suất của nó, chiết xuất ra những cái thứ mà nó đậm đặc hơn nhiều. Thì mình thích cái hand drip, cái pha thủ công, bởi vì nó lại lâu hơn. Pha những cái này để mà mời hai cái cốc này Dustin kịp giờ thì mình phải nhờ một bạn là đã mua trước, xong thì mình chỉ đi qua xong pick up thôi. Thì đấy, mình vẫn thích là một cái thứ gì nó hơi lâu, nó hơi tỉ mẩn hơn một chút xíu. Mình kỹ một chút về đồ uống, bởi vì là thì mình tin là cái làm nghề sáng tạo nói chung và làm nghề cụ thể vào nghề viết chẳng hạn, thì cà phê là một cái gì đấy mà nó gắn với chúng ta. Bạn có bao giờ bị down xuống và cái cách mà bạn đẩy mình lên mỗi khi cần năng lượng là chuyện uống cà phê không, hay là gì? Có chứ chị. Em uống một ngày phải 2 ly. Ui giời. Hoặc là 3 ly. Đấy. Ok. Không, xin lỗi. Không. Chứng tỏ là lúc nào năng lượng cũng rất là cao, không cần phải boost lên nhiều. Đúng, năng lượng em rất là dồi dào. Và nếu mà làm việc mình thích á, thì không sợ bị đau. Nhưng mà cái điều đấy có đến sớm trong công việc không? Có vào cái lúc nào thì bạn xác định được cái khoảnh khắc là mình đang làm cái điều mình thích? Từ khi em làm kênh Dustin on the Go cùng với lại Richard, đó là lúc mà em thấy mình được làm những thứ mà mình được có một chút quyền quyết định ở trong đó, hơn là khi mà em làm MC hay là làm một người dẫn chương trình và được thuê, được book bởi những người khác. Giống như là trong đầu em thấy là khi mà mình đi làm chương trình cho người khác á, mình đang nói lời của người khác viết. Còn khi mình làm chương trình của mình nói lời của mình viết. Mình là người được quyền công bố những thứ mà mình làm đầu tiên. Đó là cái mà làm cho em rất là phấn khích. Thì mình cũng rất là hiểu cái cảm xúc đấy. Và đấy là lý do hôm nay Have a Sip có Dustin là với tư cách là một người viết format. Cái nghề này ở Việt Nam gần như cực kỳ hiếm người làm. Và hôm nọ có một người bạn hỏi Thúy Minh là
vậy Dustin có phải là người dẫn chương trình hay không hả Minh? Bởi vì là không thấy Dustin dẫn những cái show ví dụ như kiểu Rap Việt hay King of Rap. Và thì mình trả lời là mọi người hay, nếu mà chúng ta gọi là một cái bậc thang ấy, mọi người quen là mình cứ phải leo đúng cái bậc thang đấy, mà mọi người quên mất là trên đỉnh của cái bậc thang đấy là cái cảm xúc mà Dustin vừa miêu tả, cái việc là mình nói ra những thứ mà là của mình chứ không phải của người khác. Đúng. Và người ta cứ quen là MC ấy, hoặc là ví dụ với Thùy Minh cũng là một người như vậy, là mình bắt đầu bằng cái việc làm MC, và hình như bạn cũng hơi như vậy. Đấy là cái việc là mình bắt đầu mình chỉ làm MC thôi. Xong dần dần qua cái việc là mình đến làm các cái show khác nhau, bắt đầu mình học được cái cách thức, sau đó mình nghĩ là mình có thể làm được cái điều đấy. Cái việc mà viết format đến với bạn như thế nào? Richard là co-founder của Dustin on the Go á, thì Richard có nói là bây giờ anh muốn, anh không có job, không có việc làm, không có cái kênh truyền hình nào kêu anh dẫn chương trình hết á, giờ anh định sao, lấy gì dẫn, đói á thì thôi tự làm đi, tự thuê máy GoPro đi quay đi. Thì lúc đó tụi em mới làm cái karaoke with Dustin, đi thuê từng cái GoPro. Và tất nhiên tất cả những chương trình của Dustin nói là không có kịch bản, nhưng mà mình phải ngồi viết ra một cái khung sườn để mà mình biết là mình đang làm cái gì. Thì bởi vì mình cần phải có một cái show, cho nên mình mới buộc lòng phải viết. Viết những cái khung đầu tiên, cho nó đến là viết những cái lời giới thiệu đầu tiên của chương trình. Có phải sửa nháp nhiều không? Có chứ. Em phải viết và em phải sửa. Và trong khi mà em viết, em sửa, em nhận ra là lúc đó là cái lúc chữ nó in vào đầu mình. Và mình thật tự tin, không cần phải cầm một cái tờ kịch bản gì khi mà mình dẫn ở bất kỳ đâu, một cái sân khấu nào nữa. Và em nghĩ là đó là một cái điều mà MC có thể thực tập được, để mà mình có thể thoát khỏi cái tờ giấy cầm tay đó, và tự tin nói những cái điều mà mình tin là đúng. Yeah. Và đấy bây giờ thì nó sẽ lý giải, nếu mà mọi người chưa hiểu thì đúng là cái câu chuyện là khi mình làm cái gì mình đang thích, đang hạnh phúc để làm nó, thì đúng là mình không cần nhiều đến cà phê để đẩy nó lên. Mình sẽ bàn sâu thêm một chút về chuyện viết format, một cái nghề mà thì mình thấy là giá như là có nhiều người chịu khó viết những cái nội dung của mình nhiều hơn, thì có lẽ cái thị trường nó sẽ thay đổi rất là nhiều. Mình sẽ để dành một chút xíu, nhưng mà gọi là một cái câu hỏi mà lúc nào cũng hỏi mọi người. Trước khi mà mình nghĩ đến chuyện viết thì mình nghĩ đến chuyện đọc trước. Nếu phải chọn một cuốn sách duy nhất cho một cái chuyến đi dài vô tận lên một cái hoang đảo vào ngày mai, thì bạn sẽ chọn cuốn sách nào? Wow. Nếu mà một cái chuyến đi lên hoang đảo thì cái chuyến đi này có vẻ rất là dài và sẽ không có wifi, không có 3G, 4G, cho nên là cuốn sách này nó phải dài, nó phải đọc đủ một đời hả? Để em nhớ. Có một cuốn mà em rất thích cái kiểu của nó kiểu nó kéo người ta ra, đó là hai số trời ơi, chị nhắc em nhớ những cái cuốn gì mà hai số phận gì đó, Able với lại cho em Google được không? Kiểu này là không sống trên hoang đảo được rồi. Nếu thôi mà bình tĩnh. Là của Việt Nam hay nước ngoài? Nước ngoài. Là bạn đọc bằng tiếng Việt hay tiếng Anh? Cái bạn đó em đọc tiếng Việt. Hai số phận, Jeffrey Archer. Mình chưa biết. Đây là tiểu thuyết. Tiểu thuyết à? Jeffrey Archer. Dày lắm á? Thì cái kiểu của nó là hai người cùng sinh ra một ngày giờ và ở hai cái bối cảnh khác nhau, hai không gian khác nhau, và đầu chuyện là mỗi người được sinh ra và cuối chuyện là hai người đã gặp nhau. Thì nó có hai mạch truyện song song. Đấy. Ok. Đang đọc tự nhiên ông này ở đây, cái này nhảy qua là ông kia ở bên cái đất nước kia. Và mình phải switch back and forth. Mình
tới lui và mình phải từ từ mình mới hiểu ra là đây là hai con người đang ở sống ở hai cái vị trí địa lý khác nhau, cùng thời gian, đẻ ra cùng ngày, và mình sẽ tưởng tượng được là đâu đó cái kết nó sẽ có một cái sự giao nhau. Hai địa vị xã hội khác nhau luôn, từ một người ở cao, một người ở thấp, và họ đi đến gặp nhau. Đúng nghĩa là hai số phận. Thì mình chưa đọc cuốn này, nhưng mà nó làm cho mình nhớ đến một cái cuốn khác mà cái hồi thì mình khoảng 20 tuổi ấy, thì cái phong trào mà văn học của những nhà văn nữ Trung Quốc ấy, rất là lên ngôi. Thì lúc đó có một cái cuốn khá nổi tiếng tên là Thiếu nữ đánh cờ vây. Cái cấu trúc tương tự, tách hai người ra, một cái cô gái chết rồi bây giờ mình cũng không nhớ. Sai 8 giờ rưỡi cho là chưa hoạt động. Cũng bắt cần phải Google, nhưng mà cái cấu trúc nó tương tự là hai cái người đó. Cái câu chuyện nó mang tính lịch sử, bởi vì cái thời điểm đó là những cái sĩ quan hay binh lính Nhật, họ hoặc là câu chuyện Nhật với Trung Quốc, họ có một cái cuộc chiến tranh, nhưng mà rất là nhiều những cái người nữ tù nhân á, thì lại có một cái mối quan hệ yêu đương với binh lính. Và nó có hai cái câu chuyện nó đan xen với nhau. Và nó cũng cái cách nó cũng là mình phải xem từ người này xong mình nhảy sang người kia. Cái bố cục đó nó cũng sử dụng nhiều trong văn học của Murakami, tức là mấy cái Kafka on the Shore thì mọi người ông ấy hay tách hai nhân vật đấy ra. Và đúng, nếu mà được em cũng có thể là chọn một cái cuốn của Murakami nữa. Nó có một cái sự phức tạp nào đó trong cách diễn giải, và cái sự phức tạp nó làm cho mình đọc đi đọc lại một vài đoạn. Thì em thích cái chuyện đó. Em là một đứa đọc chậm, và em đọc đi đọc lại, hơi giống một người già. Không sao. Và bạn nghĩ trên hoang đảo thì sẽ là hai số phận à? Đúng. Và có hy vọng le lói là kiểu ai đấy sẽ gặp mình trên hoang đảo. Có thể. Đấy, giống như là hai số phận. Giống như là mình sẽ tìm thấy được sau cái khoảng thời gian mà ở hoang đảo, nó phải có một cái điểm kết chứ. Là mình sẽ gặp được ai đó. Và giống như một cái twist nó sẽ nằm ở cuối, chứ không phải là ở giữa. Ở giữa thì có vô vàn những cái twist rồi. Những cái twist lớn nhất sẽ là cái twist ở cuối cùng. Thì đối với em là cái đích đó luôn luôn không quan trọng bằng đường đi. Cái đường đi sẽ thú vị hơn rất là nhiều, cho nên em để dành cái đích cho cuối cùng và cái twist cuối cùng. Vì em thích đường đi càng dài thì nó càng hay. Chuyện này có ghép vào chuyện công việc sự nghiệp không? Bạn có chứ. Thế cái đích trong sự nghiệp, ví dụ cái đích trong sự nghiệp viết và dẫn chương trình, không biết với Thùy Minh cũng là một người dẫn chương trình thì mình thấy cái đường của cái nghề dẫn chương trình nó ngắn, nhưng mà cái người viết format và tạo ra chương trình ấy, cái đường nó dài hơn rất là nhiều. Yes. Em thì em không gọi bản thân em một người dẫn chương trình, em muốn gọi mình là một người kể chuyện. Em cũng đã từng có nghĩ ra một cái format rồi. Một cái format tên là người kể chuyện luôn. Và ở trong đó em muốn tìm kiếm những bạn trẻ ở nhiều lĩnh vực khác nhau, có nhiều tài lẻ khác nhau, không nhất thiết phải là MC, và họ chỉ cần lựa chọn ra khoảng một cái số lượng người nhất định như là 3 hay 4 người, và họ sẽ không có ai bị loại trong cái cuộc thi hay là cái chương trình này cả, và họ sẽ trải qua mỗi vòng là một thử thách khác nhau. Có những vòng là thế mạnh của người này, có những vòng là thế mạnh của người kia, nhưng tất cả những cái mà họ làm đều phục vụ mục đích là kể chuyện thật hay. Đức Sinh có biết cái show Graham Norton không? Để cho những người mà có thể chưa xem cái show này thì bác đấy là một người dẫn chương trình người Anh rất là duyên dáng, rất là phi giới tính luôn ấy. Queer. Và rất là, tức là cái sân khấu thì nó rất là màu mè, nó rất là kiểu như kiểu sketchy, nó không kiểu bình thường. Những ngôi sao hàng đầu, không phải một mà là kiểu như một dàn các ngôi sao hàng đầu. Sau mỗi cái bộ phim họ quảng bá thì họ sẽ đến cái cái sân khấu đó, studio để họ nói chuyện. Nhưng cái phần cuối là cái phần luôn rất là dễ thương, đấy là bác ấy cũng gọi những khán giả bất kỳ ngồi lên một cái ghế và mỗi người phải kể chuyện cho kiểu dàn ngôi sao còn lại nghe. Và dàn này sẽ quyết định là kiểu nếu mà kể hay một phát thì là bấm một cái nút, cái ghế hất một phát thế là lộn ngược sang sau luôn đấy. Còn ai mà kể chuyện hay mà lôi cuốn thì
thì sẽ ngồi lại đến cuối được mọi người vỗ tay thế thôi. Nhưng mà đúng là đến một lúc thì cái câu chuyện, cái người kể chuyện thì mình thấy rất là quan trọng trong cuộc sống. Nhưng mà cái cơ hội nào cho người kể chuyện nếu mình phải đợi một cái show không? Bởi vì thì mình cảm giác như ở cái thời điểm này thị trường của chúng ta có quan tâm đến câu chuyện đến mức độ như vậy không? Hay chúng ta vẫn còn đang quan tâm đến một cái nhiều các yếu tố thì mình cảm giác vẫn là hình thức quá. Nó không phải là câu chuyện hoàn toàn. Dạ đúng. Người ta quan tâm đến những từ khóa hơn là câu chuyện. Theo em cảm nhận. Ví dụ như là em sẽ ví dụ nha. Em nghĩ rất nhiều mỗi lần mà em phải đặt một cái tít cho một cái video của em. Em là người sẽ chịu trách nhiệm đặt tít. Và em sẽ đặt không chỉ một cái tít mà 2, 3 hoặc là 4 options để em đưa cho creative là Richard. Và Richard sẽ vote. Và sau đó em sẽ đưa cho teammate của em vote. Số lượng tít nào được nhiều người vote nhất em sẽ chọn cái đó. Nhưng mà để có được 3-4 cái options đó thì mình phải bắt đầu từ những keyword mà khán giả họ thích. Ví dụ những keyword nào khán giả thích? Giật gân à? Thời điểm này giật gân không? Ví dụ những keyword em có một cái định nghĩa giật gân riêng. Đối với khán giả của Dancing on the Go á, thì những keyword về giới tính, tình dục thế là riêng hả? Chị tưởng cái đấy là chung nhỉ? Là thu hút. Chị tưởng cái đấy là định nghĩa chung nhỉ? Ai mà chả bị hấp dẫn bởi tình dục. Không, chị sẽ đổi lại, không phải giới tính tình dục mà tình dục xong đến giới tính. Ai chả bị hấp dẫn bởi cái đó, nhưng mà có mấy tờ báo hay là có mấy... yes, không phải ai cũng dám làm nó. Đúng. Ví dụ như là những từ khóa như song tính, hợp tính, tình dục. Mọi người thì thường hay dùng từ chuyện ấy. Bạn đã làm chuyện ấy như thế nào? Chuyện ấy là chuyện gì? Đấy, em sẽ nói là tình dục. Ví dụ gần đây chị có nói là thủ dâm. Đó là một trong những cái từ mà mình nghĩ là nó có trong từ điển mà mọi người, có gì đâu mà mình phải né. Bây giờ mình nói là thẩm du. Không, thực ra trên báo thì sẽ nói là thẩm du, không dám nói là thủ dâm. Nghe củ chuối. Thì em thấy những cái từ đó nó rất là tò mò đối với lại khán giả của em thôi. Okay. Rồi thì mình đã hiểu cái tính giật gân mà bạn nói. Nó lại là cái sự nói thẳng. Đúng. Nói thẳng nó ra, đúng không? Một cái sự thì mình thấy cũng hay. Và thì mình thấy cái đây cũng là câu chuyện người Việt Nam. Mình chỉ biết nói người Việt Nam, người nước ngoài mình không có nghĩ được như họ. Nhưng mà mình thấy người Việt Nam mình là hay xấu hổ, đúng không? Tức là nghĩ đến một cái từ nói thẳng thôi đã là hơi ngại rồi. Đúng rồi. Cho nên chỉ có nói thẳng đã là đòi hỏi một cái sự giật gân cần có rồi, đúng không? Đúng. Nội mà nói mà để mà nhìn vào mắt nhau lâu hơn khoảng 3 giây thì người Việt Nam khó làm điều đó. Thôi chảy nước mắt, giống chơi một trò chơi nhìn vào mắt nhau. Cái lúc mà Dustin nói câu đấy thì mình cũng không được rời mắt ra. Không sao. Ok, đúng. Thế thì Dustin nói rất hay, keyword. Và nhất là bởi vì chúng ta xem mọi thứ trên YouTube nữa. Đúng. Các cái keyword nó lèo lái chúng ta. Bạn có thấy tự dưng mình lại được recommend, đề nghị thử xem cái video này không, là bởi vì những cái keyword nó đã được thiết lập ra trong lúc cái video đấy upload lên và mình sẽ bị kéo vào những cái keyword đấy. Thế thì bao giờ những cái keyword đấy trở thành một câu chuyện? Khi mà họ quyết định bấm vào cái video đó, hoặc là bấm vào cái bài báo đó, hoặc là bấm vào chữ see more trên cái post nào đó, thì là họ quyết định dấn thân vào câu chuyện. Đó là câu trả lời. Trong việc mà đã gặp rất là nhiều, thực ra một cái lợi thế của người trước mắt là người dẫn chương trình đã. Cái việc là anh ta có quyết định trở thành người kể chuyện hay không thì là quyết định đến sau đó. Nhưng mà vì là dẫn chương trình nên là cái cơ hội mà gặp được rất là nhiều người, đúng không? Một kiểu câu chuyện nào trong cái quá trình mà gặp rất nhiều người đấy của bạn thì thường hấp dẫn bạn? Một kiểu câu chuyện nào? Bạn có một cái kiểu câu chuyện hấp dẫn riêng không? Ví dụ câu chuyện về giới tính, bạn cũng phỏng vấn những người rất là khác biệt. Thế mình nghĩ bạn chắc là một trong những người đầu tiên mà làm một cái talk show với Linh Ly chẳng hạn, hay là chị Mia Nguyễn. Vậy hả? Đầu tiên gì chị? Đầu tiên mà phỏng vấn dưới cái dạng là thực sự là chúng ta quan tâm về cuộc đời và câu chuyện của họ, chứ không phải là bởi vì cái sự ồn ào mà. Vậy thì em lấy cái ví dụ tập đó luôn đi. Câu chuyện mà em một
kiểu câu chuyện mà em thích trò chuyện đó chính là nó gọi là small talk. Nói những cái điều vụn vặt thường ngày. Đối với một cái người mặc cho công việc của họ là gì, mình vẫn có thể nói về chuyện là ăn gì, uống gì, mặc gì, mà giống như là ở ngoài không có camera. Hoặc là em thường hay nhấn vào những cái mà người ta ngại nói. Ngay cả Linh Ly á, khi mà thuật lại câu chuyện là Đen Vâu bảo là ôi hay gì đấy. Em rất thích nhấn vào những chỗ đó, vì em muốn biết được là em không muốn mọi thứ được mã hóa. Em muốn từ ngữ nên được sử dụng, bởi vì nó xuất hiện thì được sử dụng, mặc dù từ đó có thể là bậy. Nhưng đối với em không có từ nào bậy hết á. Chỉ có hành động của con người làm là bậy thôi. Từ ngữ là được dùng để miêu tả những hành động đó, và nó không có tội. Mình hoàn toàn có thể dùng, nhưng mà tùy vào văn hóa, tùy vào anh Phong với lại chị Mỹ gì đó, thuần phong mỹ tục mỗi đất nước mà mình có thể cho những cái từ đó xuất hiện ở trong cái miệng của mình hay không. Những câu chuyện vụn vặt. Những cái từ đời thường, những từ ngữ đời thường, cái slang. Thế còn trong Dustin, trong 3 stories là bạn đã làm bao nhiêu câu chuyện rồi, bạn có nhớ không? 32. Và sau đó thì bạn còn làm rất là nhiều, ví dụ Kapu, mỗi lần mà karaoke thì bạn cũng Kapu là của bên xin lỗi. And Love is Blind. Love is Blind, đúng. Mỗi cái như thế cũng là một cái câu chuyện khác nhau. Sống phải chất lượng, sneak show. Đúng rồi. Gần đây thì là Q&A. Q&A nó không gọi là một format, tại vì ai cũng có thể làm được. Nhưng mà cái gì, tất cả những câu chuyện lớn nhỏ như vậy nó vẫn đến từ những câu chuyện vụn vặt à? Nó đúng còn cái gì, điều gì khác, gì hấp dẫn bạn? Những cái nhân vật, thường thì bạn quyết định như thế nào trong việc mời một ai đấy? Người mà quyết định mời á, đối với Bar Stories dễ hình dung nhất thì đó là creative của em là Richard. Richard sẽ là người nắm cái vai trò quyết định trong việc là những nhân vật nào có thể xuất hiện. Còn em sẽ là người từ cái quyết định đó sẽ đi mời họ và take care về booking. Dễ chịu thế. Thì đúng là vai trò của em là vậy. Là không, thì Vinh tò mò bởi vì là bạn không cần phải thích ai hơn đó là một câu hỏi rất hay. Em không cần phải thích một người nào đó, bởi vì em chưa bao giờ ghét một ai. Và em cũng không bao giờ phải dùng năng lượng của mình để giận, hay là để ganh tị, hay là nếu có ganh tị thì có ganh tị vì cái sự giỏi hơn của họ so với mình. Chứ còn em không bao giờ ghét ai, em không biết giận. Đây là một cái điều mà em càng ngày em nhận ra là em rất là lạ, rất là lập dị, là em không biết giận, em không biết ghét. Cho nên là đối với một ai, cho dù nhìn họ có xù xì đến cỡ nào, ngoài kia người ta có nói điều tiếng về họ, có bao nhiêu cái tiết báo scandal về họ đến cỡ nào đi chăng nữa, em vẫn có thể lôi được cái đẹp ở trong con người đó ra. Em nhìn thấy lập tức ở một người cái nét đẹp của họ, em có thể lôi nó ra, cái sự tích cực của họ, dù người đó có bị gọi là đáng trách bao nhiêu hay là một cái tội đồ như thế nào đi chăng nữa. Cái điều đấy giải thích rất nhiều cho cái sự ấm áp khi bạn dẫn chương trình. Có thể bởi vì cái năng lượng tích cực đó. Thực ra thì mình nói chữ thích hơn thì có lẽ phải viết lại nó một chút xíu. Thực ra thích với ghét thì bản thân thì mình cũng nhìn nó giống nhau, và mình gọi nó là một kiểu cảm xúc nó mạnh hơn bình thường. Đấy, nên là bây giờ mình không nói chuyện thích với ghét nữa hay là giận nữa, nhưng mình nói rằng là sẽ có một số khách mời mình có nhiều cảm xúc hơn với một số những người còn lại, đúng không? Nhiên. Và bạn có nhìn thấy sự khác biệt của mình khi mình phải kể những câu chuyện của những người đó không? Tức là với người mình có nhiều cảm xúc hơn, mình sẽ kể nó. Có. Đây một ví dụ điển hình đi. Uyên Linh. Trước khi mời Uyên Linh vào tập Bar Stories, em đã có một ấn tượng không mấy đẹp về Uyên Linh. Bởi vì một cái cuộc chạm trán ở một cái chương trình ngày xưa em đã làm. Và cái nét của Uyên Linh, cái kiểu của Uyên Linh nói và giao tiếp, nó dễ khiến cho mọi người hiểu lầm.
là cô ấy không cảm thấy hài lòng với những gì đang diễn ra trước mắt. Và em cũng đã hiểu lầm Uyên Linh. Và em cũng có một ấn tượng không tốt. Nhưng không vì lẽ đó mà em thể hiện ra là em không happy, không vui vẻ. Mà em sẽ cố gắng tìm hiểu tại sao con người này lại bị hiểu lầm như thế. Có nghĩa là em sẽ phải đi tìm ngọn ngành của cái lý do. Mỗi một người đều có những cái lý do để họ trở nên như thế. Bởi vì đối với em, bản thân mỗi người sinh ra thì không có ai muốn làm những điều xấu, hay là không có ai muốn trở nên tồi tệ trong mắt người khác hết. Đó là cái quan điểm, cái tiêu chí của em. Thì em sẽ đi tìm cho bằng được lý do tại sao, cái gì nó tác động lên con người này. Thế coi như là giống như chuyện cổ tích, happy ending là đúng. Sau đó vậy thì nó sẽ mất thời gian hơn những người khác một chút. Nhưng sau khi bạn tìm hiểu xong, đương nhiên là bạn hiểu về cô ấy và đương nhiên là bạn thấy yêu thích cô ấy hơn. Có phải như vậy không? Đúng. Yes. Nói đúng chủ đề mà người ấy thích, tìm được điểm chung của mình với người ấy, tự nhiên đã bật cái công tắc một cái là xong, mọi thứ được giải quyết. Hồi xưa có một đồng nghiệp nhận xét là khi Thùy Minh ngồi dẫn cạnh khách mời là đàn ông, trông mình có một sự hào hứng hơn hẳn. Cái đấy là người ngoài nhận xét, mình không nhìn thấy cái điều đấy. Tức là một cái hấp dẫn giới tính là một cái thứ mà, hoặc là Thùy Minh khi mà mình phỏng vấn những người mà mình rất là thấy là họ rất thông minh ấy, là mình cảm giác mình có một cái định nghĩa mới. Vietcetera cũng viết cái từ bóc term là sapiosexual, tức là mình bị hấp dẫn bởi cái sự thông minh. Còn bạn thì sao? Bạn sẽ hấp dẫn bởi cái gì? Em cũng có một cái giống chị. Ngược lại, em dễ tiếp cận với khách mời nữ hơn. Yeah. Đặc biệt là những đại cường nữ. Chị Trác Thí Miêu nè, đấy, chị Thùy Minh nè, Uyên Linh, Võ Hoàng Yến, Nam Thư, những người được gọi là mạnh miệng, cởi mở, có chính kiến. Nhưng không vì lẽ đó mà em để cho số lượng khách mời về giới tính của Bar Stories bị bất cân bằng. Bởi vì tiêu chí của Dancing on the Go lúc nào cũng sẽ có đầy đủ các đại diện từ các giới tính, từ các xu hướng tính dục, từ các bản dạng giới khác nhau. Nhưng nói thiệt là số lượng người nữ thì nhân vật nữ thì vẫn chênh lệch hơn hẳn. Thế còn khi phỏng vấn những nhân vật kiểu siêu men, kiểu như là Tulliver, Ramastic, nhóm kiểu Space Picker là nhóm kiểu siêu... Thì lúc đó nói như nào? Quốc cơ, quốc nghiệp, quá quy. Thì lúc đó em bắt đầu lôi cái phần nữ trong con người em ra. Khi ngồi với nữ thì em sẽ lôi cái phần nam của em ra. Khi em ngồi với nam, và đặc biệt là nam mà càng cứng thì em sẽ lôi cái phần nữ của em ra. Hay vậy. Cụ thể là như nào? Tức là mình ánh mắt. Wow. Không làm lố vậy đâu. Nhưng mà em sẽ nhìn họ sâu hơn. Tại vì không có đàn ông nào nhìn thẳng vào mắt nhau như vậy. Xong như nào? Sao có thể sự bối rối? Và em sẽ dùng cách nào đó để công bố cho họ biết là tôi không có ý định tranh đua với anh như là kiểu tôi có ý định là tôi là cùng một phe với anh, và tôi còn có khi còn yếu thế hơn anh nữa. Ok. Em thấy cái điểm đó là cái điểm mà một người đàn ông sẽ put his guard down, là sao? Bỏ cái ego, cái tự trọng của họ trước một người mà kiểu chưa gì đã đầu hàng. Thì em thấy cái đó là cái điều hiệu quả. Wow. Yes. Thì mình cũng hay cố gắng linh hoạt. Đúng. Versatile. Cái từ đó em thích lắm rồi. Nhưng đúng là khi bạn miêu tả nó thì nghe nó rất là rõ ràng. Nó rất là... Đã được công bố cái khách mời gần nhất của hai nhân vật siêu hot đúng không? Cái này là ngày mấy hả chị ha? Ngày sẽ ra sau. Tháng mấy? Tháng 12. Bao giờ ra? Không, của em thì sẽ là 1 tháng 12. Ok, chị sẽ đợi em ra sau. Công bố muốn ra sau hay ra trước? Yes. Quay rồi đúng không? Này cắt dựng được đúng không? Được. Công bố luôn hả? Không cắt dựng mà mang cái cục bàn luận này lên luôn.
Tại vì đúng không, bây giờ thì mình phải giải thích là đôi khi là chúng ta phải quay trước chứ. Đúng. Và chúng tôi cũng giấu tịt khách mời đi, bởi vì có những cái thời điểm vàng để đưa họ lên, đúng không? Thì Dustin đã quay hai cái nhân vật thì mình thấy rất là hot. Mình cũng rất là hâm mộ hai người này với tư cách kiểu fan girl luôn ấy. Oliver Dramatic hả chị? Không, người sau cơ. Người sau chị biết Binzy và Subin. Yes rồi, hai người siêu mê với tư cách là đấy em cũng hơi lôi. Sao như nào có hot không? Có Binzy thì mình phỏng vấn rồi, Subin thì mình cũng kiểu đi ăn ngồi cùng bàn rồi. Tuy nhiên đấy, cái cảm giác của bạn khi mà họ dạo này thế nào? Đầu tiên là những chàng trai ăn mặc rất bảnh bao. Chỉ cần ngồi cạnh hai chàng trai mà biết ăn mặc, biết thể hiện phong cách của bản thân qua dáng đi, qua ngoại hình, quần áo, không cần phải nói một câu nào, đó đã là một cái vinh hạnh rồi. Bởi vì đàn ông như thế ở đây hiếm. Cực kỳ hiếm. Cười ai cười. Hàng hiếm chị. Mà lại là đàn ông 100%. Nói từ này thì có phải là nó hơi kiểu ấy không? Thì nói chung là trai thẳng thôi. Không, vậy thì mình muốn rephrase lại, tức là họ đúng ở cái Subin thì có thể hơi một chút thì mình không chắc cho đến khi cái sản phẩm mới nhất tung ra, nhưng mà rõ ràng Binzy là một cái người mà đang ở, thì mình nghĩ là đang ở một cái gọi là hoàng kim. Và cái sự tự tin chắc là max rồi. Cái sự tự tin quan trọng chứ. Bởi vì anh ta có thể đẹp, anh ta có thể mặc đẹp, anh ta có thể hát hay, nhưng mà cái sự tự tin mới là cái mà làm cho anh ta. Và Subin đã trở lại với một cái thần thái vô cùng khác với lại Subin mà trong những sản phẩm âm nhạc gần đây nhất trước khi bạn ấy lui về hậu trường. Câu chuyện là gì thì mình sẽ xem ba stories. Nhưng mà khán giả cũng có thể hiểu được là Subin đã có một giai đoạn vô cùng trầm. Và mình nhìn thấy rõ trong sản phẩm âm nhạc là mình nhìn thấy rõ là Subin không hài lòng, không vui với những cái điều anh ấy đang làm trong thời gian gần đây luôn. Nhưng mà nhìn khi quay lại thì Subin trở về với Space Speakers, được làm những thứ bạn ấy thích. Mình nhìn thấy cái ánh sáng trong đôi mắt đó luôn á. Lúc Dustin nói chuyện cái ánh sáng là một luồng sáng kiểu dọi vào mặt. Có hơi nóng không? Không, bình thường. Một lúc tí nữa sẽ nóng. Thực ra đấy là cái sự may mắn của người kể chuyện. Chúng ta gặp rất là nhiều những cái con người khác nhau. Chúng ta được nghe cái câu chuyện của họ, và chúng ta được giống như làm kể một cái phiên bản riêng của mình gửi đến khán giả của mình về họ. Đúng. Một cái hạnh phúc ở trong nghề. Thì mình nhớ trong cái lần mà Dustin có phỏng vấn thì mình thì có hỏi một cái câu, bây giờ mình sẽ hỏi lại đúng cái câu đấy. Là trên cái thị trường các cái show format của Việt Nam á, chúng ta thấy cái sự xuất hiện rất là ầm ĩ của King of Rap về rap Việt. Bạn có nghĩ đây là một cái format kiểu mới, một cái thị trường mới đang mở ra, hay bạn nghĩ là có một cái kiểu format nào sẽ thành xu hướng ở Việt Nam? Thật ra cho em hỏi lại là King of Rap hay là Rap Việt nó cũng là những game show. Đúng, cùng một kiểu format, nhưng mà rõ ràng nó đánh. Thì mình muốn có thể nói kỹ một chút. Đấy là khi mình nói đến format thì nó ngoài cái việc là cái cấu trúc và cái ý tưởng và một cái gì đấy nó làm cho người ta muốn xem, thì một cái phần của format nữa là đối tượng khán giả và đối tượng nhân vật. Thì với Thùy Minh, dù hai cái format này nó khác nhau nhưng nó có chung, nó cùng đánh vào một cái cộng đồng rap, và nó cùng muốn phổ cập rap and hip hop đến người bình thường. Nhưng đồng thời cái nhân vật chính trong spotlight của họ vẫn là những rapper hoặc là producer. Bạn nghĩ thôi, nếu bạn nhìn nó khác nhau. Mình đang so sánh giữa hai chương trình đúng không? Không, mình chỉ đang nói là những cái rap show như vậy á, đang là trending nhất. Và ở cái thời điểm mình nói chuyện này, hai cái show này nó vừa kết thúc, nhưng mà mình biết là sáng năm thì người ta sẽ còn làm nhiều thứ hơn nữa về rap. Đơn giản là khi mình mua một cái format ở nước ngoài, bao giờ mình mua 2 năm rồi, người ta đúng nghĩa là trong cái thị trường này thì mình thấy có một cái câu là thấy bở đào mãi. Có một cái từ mà chị nói là
khi mà mình mua format thì mình mua 2 năm. Liệu ở những cái đất nước khác họ có cái định nghĩa là mua format không? Có. Hay họ chỉ có bán format? Có hả? Một số nước mới có thể bán được format. Là thì mình thấy có Mỹ, Anh và Úc, là 3 cái đất nước mà hay sản xuất format để bán. Lại những đất nước đó họ Trung Quốc bây giờ có thêm Trung Quốc. Còn ngược lại mình sẽ thấy một cái phiên bản, ví dụ American Idol thì sẽ có cả 10 cái phiên bản ở các quốc gia khác nhau. Thì các nước còn lại cũng là mua. Em nghĩ là tất nhiên năm sau là họ sẽ đào bới cái văn hóa hip hop và rap mạnh tay hơn rất là nhiều nữa. Và hãy chuẩn bị một cái bạn sẽ ăn một cái món ăn mà bạn cảm thấy ngấy cho đến tận cổ, mà phải bị bắt ăn trong vòng 1 năm á, hoặc là trong vòng vài nhiều tháng. Năm á. Tự vì trong vòng có 4 tháng mà 2 chương trình, đó là một cái sức sản xuất vô cùng dã man. Họ không sợ là khán giả sẽ ngấy. Vậy thì sẽ còn rất nhiều nhà sản xuất khác nữa nhìn vào cái miếng bánh béo bở đó và sẽ bu vào sâu xé nó như thế nào. Và sẽ không còn quan tâm đến khán giả có ngấy hay không. Đấy, đúng nghĩa cái câu thấy bở đào mãi. Nhưng mà Dustin nhìn bạn thì mình thấy bạn theo dõi rất là sát sao cả 2 cái show rap đó. Bạn thích hay không thích, hay đang như thế nào với nó? Cảm xúc của bạn? Em có xem với một cảm xúc thích. Em thích những cái phần trình diễn của những nữ rapper. Yes, đó là một cái điều mà trước đây chúng ta chưa từng thấy. Và em phấn khích bởi vì nữ rapper mang vào trong rap một cái tinh thần khác với nam rapper. Nam rapper thường hay dùng những cái chủ đề như là đối chọi với nhau, kiểu diss nhau, beef nhau. Dạ. Hoặc là họ sẽ nói về những cái kiểu thông thường nha, chủ đề của rap ngoài diss nè, nói về cuộc đời, gia đình, bố mẹ. Hoặc là xem những người phụ nữ khác ở trong đó thì thường là một là dumb girls. Nào, nói tiếng Việt ra. Là những bọn con gái quy về một lũ. Nhưng chúng ta không thấy được cái góc nhìn ngược lại. Nếu mà bọn con gái mà nói về bọn con trai thì như thế nào? Đó là một cái sự lệch lạc, thiếu vắng một góc nhìn. Thì tự nhiên là mình có một góc nhìn mới, mình thấy rất thú vị. Hôm nay em mới vừa ngồi trên xe, mới vừa coi đoạn cắt của cái bài Ten Girls của Tờ Linh với lại Suboy, và wow, em thấy dã man. Những cô gái cũng dùng cái cách của những chàng trai rappers, đó là name drops, homies của các cô ấy. Nhưng tuyệt nhiên là mấy cổ không có nói them boys, them girls chơi với nhau thôi, các cô gái chơi với nhau thôi, không cần có đàn ông ở trong thế giới của tôi cũng được. Đó, em nói hay. Và thì mình nhớ To Me cũng có nhận cho thì mình một cái tin là chị ơi, chị có thể đổi kiểu King of Rap thành Queen of Rap không? Tức là đôi khi chúng ta, tất nhiên cái chữ King này nó có nhiều nghĩa, nhưng mà đúng là nó cho thấy rõ ràng một cái sự phân biệt. Tại sao King of Rap mà không gọi là Queen of Rap? Em có post cái post đó trên page của em và trên YouTube community của em luôn, mà mình nhận rất là nhiều tranh cãi. Oh my god. Có một cái tranh cãi như kiểu rapper nữ có rap thì cũng vậy thôi. Wow, ok. Tức là bạn vẫn nhìn một show rap theo hướng giới tính rất là nhiều, đúng không? Đúng rồi. Và để cho mình thấy được là có rất nhiều người bất đồng ý kiến với mình, chứ không phải là mọi thứ lên TV có nữ rồi thì nó sẽ thay đổi đâu. Không có đâu. Còn ngoài kia còn rất nhiều người họ bất đồng ý kiến với mình lắm. Dạ. Thế mình nhận thấy có một cái sự quan tâm rất là rõ ràng của Dustin về những cái format show, hay là kể cả những cái show mà có vẻ chưa nói đến cái giới tính thì bạn cũng đã nhìn theo cái hướng đó. Thế thì xu hướng hay là những cái show sắp tới, nếu mà bạn được động tay làm nhiều hơn cả trong Dustin on the Go á, bạn có đánh nhiều về cái hướng đi này không? Bạn có chọn cái hướng đi này không? Vẫn
em vẫn làm, đã làm, đang làm, sẽ làm. Bởi vì đó là giống như là em gọi nó là cái ikigai của em. Nhưng tại sao, cái điều gì thôi thúc? Đơn giản là khi mình sinh ra mà mình nhận thấy mình thiếu cái gì á, mình không có cái gì, mình sẽ đi tìm cái đó. Thì cái đó chính là cái mục đích sống của mình. Có những người sinh ra ví dụ như không có bố, họ sẽ luôn đi tìm một hình mẫu, một người bố. Có những người sinh ra ví dụ như em nhận thấy là mình là một người đồng tính nam, và xã hội vẫn còn không chấp nhận những người đồng tính nam mà có thể vừa giống như nam, có thể giống như nữ, thì mình sẽ đi đòi cho bằng được cái hình ảnh đó ở trên truyền hình hay là ở trên các phương tiện truyền thông đại chúng. Thì đơn giản vậy thôi. Mình sinh ra mình không có cái gì, mình đi đòi cho cái đó, đòi quyền lợi cho cái đó. Nhưng đây là cái thời điểm, tất nhiên có lẽ còn một hành trình dài, nhưng mà ở cái thời điểm này truyền thông đã cởi mở hơn chưa? Rồi chứ. Truyền thông nào ta? YouTube hay là kiểu internet thì chẳng có cái luật lệ nào, đúng không? Ngoại trừ là chị không được nói về chính trị hay là không nói được bạo lực này nọ. Nhưng không ai cấm chị ăn mặc như thế nào, cử chỉ ra sao. Nhưng còn em không bao giờ nói về truyền hình của một quốc gia. Đó không phải là lĩnh vực của em. Em cũng chẳng có cái quyền gì ở trong đó. Và nhiều khi khán giả cho nó cũng chẳng biết em là ai. Và em nghĩ là không phải là cái thị trường mà cần em nữa. Thì mình có thể hỏi một câu hỏi nhỏ hơi riêng tư không? Dạ. Là bạn đã come out được với gia đình chưa? Dạ em come out với lại mẹ em lúc năm 10 mấy tuổi rồi. Ok. Chỉ có mẹ thôi. Và mẹ có thể nói lại với cả nhà. Đấy, em cũng đã nói chuyện này rất nhiều lần và mẹ không đồng ý. Cái sự không đồng ý của mẹ ở đây là mẹ không hiểu là cái gì hết. Khác với lại cái chuyện là hiểu và không muốn. Còn đây là không hiểu. Em nhận thấy là mẹ không thể hiểu được cái concept này là cái gì. Cho đến khi chưa nói đến việc là queer, nó còn là một concept phức tạp hơn nữa. Yeah. Thế thì khi bạn làm show, bạn nghĩ đến những người chưa có cơ hội được come out với gia đình, hay là cho bố mẹ mình, những người chưa hiểu concept? Cả hai. Những điều em làm ở đây, đó, nọ kia, em biết ba mẹ, gia đình, ba ông bà ngoại em sẽ theo dõi. Và đó là cách mà em gián tiếp nói với họ. Bởi vì em không nói một mình trực tiếp với họ, vì họ sẽ không hiểu. Nhưng khi mà em ngồi với chị, em ngồi với một anh nào đó, một chị, một người nào đó có tên tuổi, họ cùng trò chuyện và họ cùng đồng ý với em á, thì nó giống như tiếp thêm được cái uy tín cho cuộc nói chuyện và cho cái chủ đề đó, và cho sự khẳng định của em. Thì người nhà của em họ sẽ gật gù. Còn cái chuyện mà họ đồng ý hay không thì em không biết. Hôm trước trong một cái cuộc nói chuyện, một cái cuộc bàn luận rộng hơn, trong đó Dustin là người dẫn chương trình và thì mình có tham gia cái chương trình Việt Pride của năm nay. Mình nói về cái cuộc đấu tranh của cộng đồng LGBT+ về việc là họ cần cái quyền hôn nhân đồng giới. Thì Dustin có nói một cái ý rằng là một người dẫn chương trình á, là một người dẫn chương trình nam á, người ta mặc định là bạn là một người nam. Và nhất là khi mà dẫn chương trình ở Việt Nam thì luôn gắn đến một cái thương hiệu nào đấy, một cái tổ chức nào đấy. Và Dustin có bày tỏ một sự nghi ngại nhỏ về cái việc là nó có ảnh hưởng đến công việc của mình không khi mình come out. Thế cụ thể thì nó có ảnh hưởng đến công việc của bạn không? Hồi xưa thì em cứ nghĩ là ôi nó sẽ trầm trọng lắm. Mình sẽ không còn cơ hội để hợp tác với những nhà tài trợ, những nhà đầu tư. Nhưng mà khi mà em quyết định em come out rồi thì mọi thứ vẫn không có gì thay đổi.
Thực ra nó chỉ là những nỗi sợ bên trong mình thôi, những cái deep dark fear của mình thôi. Đó là bản thân mình là cái cản trở lớn nhất của chính mình. Cái câu đó không bao giờ sai. Tức là mọi người khá là, hoặc có thể mọi người thờ ơ, mọi người có thể không quan tâm. Cái nào đáng sợ hơn? Nếu em là Trấn Thành thì có thể mọi thứ nó sẽ khác. Còn nếu em là Dustin thì mọi người không quan tâm lắm. Đó cũng là cái may mắn của em. Một chú underdog nào đó, cho dù có gãy vài cái móng chân thì cũng chẳng phải có chuyện gì to tát. Thì nghĩ bạn khiêm tốn quá. Mình nghĩ là ai cũng nó vẫn về cái câu chuyện là cái điều gì là quan trọng nhất với bạn, đúng không? Đúng rồi. Chứ còn thì mình không thích cái việc so sánh là nếu mà bạn nổi tiếng hơn không, mọi người sẽ nếu em ở cái vị trí của một cái người mà có cái fan base to hơn thì mình sẽ nhìn thấy cái sự khác biệt. Đúng. Mình sẽ nhìn thấy cái sự soi mói của khán giả, cái sự xét nét của khán giả, cái sự đánh giá đa chiều của khán giả nhiều hơn. Thì mình thực sự không biết. Vì mình cũng chưa bao giờ có một cái lượng fanbase mà theo kiểu cả nước hâm mộ và sẽ xét đoán mình. Ví dụ như mình nói ví dụ nghệ sĩ như là Sơn Tùng và Lê Cát Trọng Lý đi. Lê Cát Trọng Lý có làm cái gì thì cô ấy có 30 người khán giả ngồi xung quanh gần ngay trước mặt cô ấy, họ cũng cảm thấy là yeah, ok. Nhưng nếu mà Sơn Tùng làm một cái gì đó bất thường khác với Sơn Tùng, nói một câu nào đó không hay, đại diện cho một cái sản phẩm nào đó chưa rõ nguồn gốc, chính fan của anh ấy cũng theo quay lại cắn anh ấy, thì cái độ exposure của Sơn Tùng đối với lại khán giả fanbase của anh ấy nó đa chiều hơn nhiều hơn là cái fanbase của Lê Cát Trọng Lý. Khán giả của Sơn Tùng từ khắp nơi mọi miền đất nước xem anh ấy chủ yếu là qua show hoặc là trong một cái live show, một cái concert có thể có hàng nghìn người, thì người ta ngồi nhìn từ Sơn Tùng từ xa nhiều hơn. Người ta ít có cơ hội để được hiểu Sơn Tùng theo cái kiểu cá nhân hơn là Lê Cát Trọng Lý. Một cái show của Lê Cát Trọng Lý em tưởng tượng là 30 người ngồi xung quanh rất gần, có thể thấy, nghe được hơi thở của Lê Cát Trọng Lý mà không cần phải có một cái microphone nào hết, thì người ta dễ đồng cảm hơn. Còn cái kiểu đồng cảm khi mà đi coi một cái concert của Sơn Tùng với hàng nghìn khán giả, nó theo cái kiểu là domino, hiểu domino. Người kế bên tôi cảm thấy như thế nào, tôi dễ bị lây cái cảm xúc của người kế bên hơn là tôi đồng cảm trực tiếp với anh Sơn Tùng. Thì mình nghĩ nó đơn giản là câu chuyện sự trưởng thành của khán giả. Người thích mình ở độ tuổi nào, sự trưởng thành của họ đến đâu, độ hiểu biết của họ đến đâu. Em thì cũng muốn biện minh cho khán giả trẻ. Khán giả trẻ Gen Z bây giờ không phải là cứ chưa đủ tuổi trưởng thành là họ không trưởng thành. Đúng, không phải tất cả, nhưng mà một cái năng lượng như thế nào đó thì sẽ hút một cái năng lượng giống như họ. Dạ đúng. Và cái chuyện đấy nó giúp phân loại ra là tại sao có những kiểu người sẽ sở hữu một cái lượng fanbase khổng lồ. Dạ. Và có những người chỉ có cần 30 người thôi bên cạnh mình là thấy đủ rồi. 30 người hiểu câu chuyện của mình thế là đủ rồi. Thì mình chỉ tin là chúng ta có quá nhiều, một trong bộ phim ấy nó có nhiều vai lắm. Không phải ai cũng đóng vai chính, sẽ có những đóng vai thứ chính, sẽ có những người đóng vai ác, có những người đóng vai quần chúng, miễn là mình tròn vai. Và không có điều gì nói rằng thực ra nó là một bộ phim thôi. Có thể trên màn ảnh chúng ta chỉ có xuất hiện 1 giây, nhưng mà cái cuộc đời của chúng ta nó vẫn là một cái chiều dọc đầy đủ. Vậy thì suy ra em nghĩ là trở lại với cái câu hỏi hồi nãy là em lựa chọn cái fanbase của em rất là vừa đủ. Đúng, và thì mình vẫn tin nếu bạn đặt một cái mục đích lớn hơn thì bạn sẽ đạt được nó. Kể cả bạn có nói. Không, thì mình cứ nhìn ở phía người ngoài. Nếu bạn định đặt một mục tiêu là bạn sẽ có một lượng fanbase đông như Trấn Thành, cái việc come out của bạn nó vẫn diễn ra một cách bình thường
Đấy là câu chuyện mục tiêu. Dạ đúng rồi. Okay. Và khi mà mình có một cái mục tiêu thì mình sẽ tiến đến cái mục tiêu đó bằng cái cách nào đó. Và lúc đấy mình sẽ hy sinh một số thứ. Đúng đấy. Rồi. Còn khi mình vẫn còn đang phải sướng, mình quan trọng cái sự hạnh phúc ở cái việc là nói ra những cái lời của mình, thì mình sẽ thỏa hiệp với một số các thứ khác. Mình sẽ thỏa hiệp với fanpage ít hơn. Chính xác. Những cái người mà cũng đã đứng những sân khấu, rất là nhiều người ở dưới, mình hiểu cái điều đấy mà, đúng không? Yeah. Quay về cái câu chuyện, chúng ta cũng nói về chuyện viết, và thậm chí chúng ta cũng đá ra ngoài chuyện viết. Nhưng cái câu này có đúng không? Khi bạn viết một cái format thì khán giả đầu tiên phải là bạn, và bạn sẽ dùng cái câu chuyện thật của chính bạn để tạo lên cái format đó. Chính xác chứ. Điều đó là điều đương nhiên ghi vào sử sách luôn. Vì mình mà không coi lại chương trình hay là cái thành phẩm của mình không là người ăn là cái bánh đầu tiên mà mình nướng, thì sao mình biết vị của nó? Đúng phải rồi. Nhưng mà điều đấy trông thế thôi, cũng phải đi đường dài mới hiểu đấy. Thế hả? Đúng. Thế thì Dustin có lẽ là lúc đầu thì mình có dùng cái hình ảnh cái thang, là nhiều khi người ta đã lên cái đỉnh của cái thang rồi, và người khác vẫn đang leo trèo ở dưới. Nhưng mà đôi khi chúng ta hay đặt cái chuyện cao thấp quá nên chúng ta không biết là chúng ta đang ở đâu. Và có những cái hành trình mà nó mất nhiều thời gian để... Và có những người may mắn hơn là họ nhận ra cái điều đấy ngay lập tức. Em thấy em có may mắn. Giống như đọc cuốn Ikigai, em thấy là họ nói là có những người chưa tìm được cái Ikigai của họ, cái mục đích, mục tiêu sống của họ, nhưng họ sẽ tìm được bởi vì nó luôn luôn ở đó. Và có những người may mắn đã tìm được rồi. Thì em nhận ra ngay lập tức là em đã tìm được rồi. Thì mình kém may mắn hơn, mình đi một chặng đường dài hơn để mình nhận ra là mình cứ phải thích cái của mình trước đã. Trước đó thì nó mơ hồ, mình không nhận ra đấy là cái công thức trong việc viết format. Mình cứ viết cái gì mình hiểu rõ nhất, cái mối quan tâm gần nhất với mình. Và nếu mà mình có thể biến nó thành một cái sứ mệnh, như bạn nói là bạn cảm giác bạn đang tìm kiếm và bạn muốn mang cái sự mà vất vả trong cái tìm kiếm đấy, đối với người khác không phải vất vả như thế nữa chẳng hạn, thì đấy là một cái sự may mắn vì mình nhận ra ngay lập tức. Hôm trước thì mình có nói chuyện với chị Thu Uyên. Chị Thu Uyên cũng là một người có một cái sự may mắn khủng khiếp trong việc là tìm ra cái sứ mệnh cuộc đời. Cái sứ mệnh của chị ấy vĩ đại luôn. Nhưng mà đâu có phải ai cũng tìm ra cái sứ mệnh cuộc đời mình đâu. Đúng rồi. Ở phần cuối chương trình, còn cái format nào sắp tới bạn sẽ viết ra? Người kể chuyện này. Và cái điều quan trọng nhất nữa, điều khó khăn nhất trong việc là từ lúc viết ra một format đến lúc mà có một cái format trong tay là gì? Ôi, là đi tìm tài trợ. Tiền. Đúng rồi. Giá gì mà mình kiểu... Cái chuyện tiền nó không phải là vấn đề nữa. Và những dòng suy nghĩ của mình có thể được viết ra giấy, và từ giấy nó có thể ra thành sản phẩm một cách dễ dàng, không cần phải dính đến tiền á, thì nó dễ biết bao. Format thì em có những thứ nó giống như là vậy nè. Đối tượng của em còn muốn hướng đến nữa, đó là gia đình và trẻ em. Trẻ em rồi. Dạ. Nói sâu hơn thì em không nói được. Lộ hết. Đùa thôi. Còn tiếp theo nữa là người kể chuyện rồi. Âm nhạc. Em muốn quay lại làm âm nhạc giống như thời em làm karaoke. Tụi em quyết định dừng karaoke là bởi vì cái đó là cái thời bồng bột của tụi em. Bởi vì tụi em quá yêu mến carpool karaoke, cho nên là thời điểm đó tụi em còn chưa hiểu bản quyền là gì. Và may mắn là Richard đã là người dừng lại đúng lúc, kêu em dừng lại đúng lúc. Nhưng mà mình có thể vẫn làm âm nhạc. Dustin vẫn có thể kiểu hát và rap theo rất dở đấy. Nhưng mà trong một bối cảnh khác, trong một hình thức khác, thì đấy là... Shower. Dạ, shower. Đấy là cái mà Dustin muốn quay lại làm. Bởi vì Dustin rất thích được giao lưu với các nghệ sĩ âm nhạc. Và đặc biệt là một cái không gian dành cho những nghệ sĩ âm nhạc mới. Những nghệ sĩ mà không ai biết. Bar Stories làm... nó có một cái tiêu chuẩn quá khắt khe cho khách mời, cho nên là đôi khi em còn cảm thấy mệt nữa. Em bị cảm thấy mệt. Và em đặt mình vào những nghệ sĩ mới và trẻ, và kiểu cũng không có tiền giống như em ngày xưa, và họ cứ viết nhạc rồi thu âm post lên SoundCloud hay YouTube mà cũng không có MV gì luôn. Em muốn gặp những người đó. Em đã gặp được họ, nhưng mà em chưa có cơ hội được giới thiệu họ với khán giả của em.
Đấy, em mong ước được giới thiệu những người nghệ sĩ càng mới, càng trẻ, càng alternative, lạ, càng lập dị, càng hay. Bởi vì em chán phải nghe mãi một loại nhạc lắm. Giống như em nói Billie Eilish nói là genre, thể loại là sẽ không còn, sẽ được xóa mờ, không còn, là sẽ bị lỗi thời. Vì thế em nghĩ là một loại nhạc mà chỉ nghe mãi, hoặc là sản xuất đúng một loại nhạc trong một bài hát á, thì rất là buồn chán. Thế thêm một câu cuối nữa mà nó còn nó sẽ ngoài ra, thì mình thấy nhiệm vụ thì nhiều đấy, ý tưởng cũng nhiều đấy, nhiều các cái sự ấm áp này cần trao cho nhiều người quá. Bao nhiêu tiền thì đủ làm một show? Bạn có trả lời được câu hỏi đấy không? Được chứ. Nhưng mà phải tùy nha. Dustin thì thích làm. Lúc này cái đầu là không phải đầu tính kiểu viết lách nữa. Thì như chị bắt em qua đầu tính kiểu producer. Bao nhiêu tiền để đủ mà làm một cái show? Nếu chỉ một câu hỏi như vậy thôi á, mà một cái show đối với em ít nhất nó phải có khoảng cái sequence của nó phải 6 cái video ít nhất, để cho nó có một cái sự hoàn chỉnh trong cái mạch truyện. Nó giống như là một cái limited series, đối với em là phải 6 tập, ít nhất mỗi tập cũng phải 20-30 phút. Thì mình làm cái đó là basic nhất đi. Chắc cỡ chừng trăm rưỡi triệu. Cho 6 tập hay cho 1 tập? Cho 6 tập. Là ít nhất. Thì mình hỏi cái câu đấy. Được rồi. Tại vì nhiều khi mình thích cái sự loay hoay của Dustin, đúng không? Dustin thích những câu chuyện nhỏ lặt vặt, thì mình cũng thích cái điều đấy. Mình thích kiểu đang trong đầu rất là bay. Nhưng mà sau đấy phải giống như là đúng. Chị thích cầm đầu giấy quay. No, một cái người mà thì mình cực kỳ hâm mộ, cái bạn mà Joe Sabia mà tạo ra rất là nhiều các format cho Vogue TV, với lại Condé Nast, cái người mà tạo ra 73 question á. Thì bạn ấy nói là idea, trời ơi, 1%, 99% là cái kế hoạch để biến những cái idea thành hiện thực. Đúng rồi. Execution plan. Có rất nhiều idea nằm ở trong góc kẹt và không bao giờ được ra mắt. Nên đôi khi cái câu chuyện người viết là những thứ bồng bềnh lãng mạn ở phía trên, trong lúc mình đang tắm, mình đánh răng, mình thấy phê, mình nghĩ ra idea rất là hay, nhưng mà để một cái show mà đến tay khán giả thì có khi người ta không kịp bay nữa. Và nó là định mệnh của cái show đó. Wow. Mỗi cái show nó có một cái duyên số. Nó giống như người đó, con người đẻ ra cũng có duyên. Đôi khi đẻ ra có những người chết yểu, thì cũng có những show đôi khi cũng chết yểu. Đúng. Hoặc là chưa bao giờ được ra đời, mãi mãi chỉ nằm trên tờ giấy. Đó. Sợ quá, tự dưng chuyển sang một lĩnh vực tâm linh lĩnh vực kiểu coi bài tarot các thứ. Không thì mình không tin vào điều đấy đâu. Mình vẫn tin rằng là ý tưởng là một thứ cần phải nuôi. Thì mình không tin có những đứa con chết yểu, mình chỉ có tin là có những đứa trẻ chưa đủ mạnh mẽ, chưa được fit cho đủ thức ăn. Corona rồi mà chị còn không, và thì mình vẫn miệt mài làm show, đúng không? Thì mình làm trước Dustin, già hơn Dustin rất là nhiều, đúng. Vào nghề trước hơn nhiều. Những gì mà Dustin trải qua thì mình tin là mình cũng đã có cái cơ hội được trải qua, và mình vẫn không thay đổi cái ý kiến của mình, có thể bởi vì cá tính bọn mình khác nhau. Dustin luôn có một cái sự ấm áp mà thì mình ghen tị, bởi vì mình trông có một cái mặt kiểu hơi Uyên Linh ấy, đúng không? Nói vừa một chút nếu Uyên Linh xem chương trình này. Đấy là mình vẫn tin rằng là cái duyên ở đây nó không phải việc là, nó chỉ là cái việc mình nuôi lớn một cái ý tưởng. Nếu mình thích nó đủ nhiều và mình tin đấy là sứ mệnh của mình, thì nó sẽ ra đời. Có thể cái quá trình mang bầu có những lúc nó sẽ dài hơn hoặc ngắn hơn, nhưng mà nếu mình rất là muốn nó ra đời, nó sẽ ra đời. Điều này em đồng ý. Khi mình muốn điều gì, bằng tất cả sự quyết tâm và sức mạnh nội tại của mình sẽ làm được. Cảm ơn khán giả đã theo dõi. Như thì mình còn nói, chúng tôi ở ngoài đời rất là hay nói chuyện. Nên đôi khi cái cuộc nói chuyện mà khi phỏng vấn thì nó
nó có thể nó không phải là hoàn chỉnh theo kiểu là phải có A, B, C, D, thì mình cũng lập ra một cái list câu hỏi, nhưng mà đôi khi cái format nó have a sip nó cho thì mình cái quyền tự do đó là mình có thể bỏ hết câu hỏi của mình đi. Mình tin rằng là mình cứ cuốn theo cuộc trò chuyện thôi, và người nghe thì sẽ cũng cảm nhận được điều đấy. Dạ. Cảm ơn Dustin đã đến Have a Sip. Chịu nắng một chút, khi về chắc là sẽ một nửa mặt đen hơn bởi vì là bên này nắng hơn. Có bao giờ em trắng đâu. Và cảm ơn chị Thùy Minh, cảm ơn Vietcetera. Cảm ơn khán giả.